mẹ bầu Đàm Thu Trang khoe nhan sắc mặn mà bên con gái Su Chin. Loạt ảnh của Đàm Thu Trang và con gái cưng Su Chin nhận được nhiều lời khen từ cộng đồng mạng. Mới đây, Đàm Thu Trang đã chia sẻ lên trang cá nhân loạt ảnh chụp cùng con gái Su Chin. Hai mẹ con diện váy hồng pastel bồng bềnh, khoe sắc ngọt ngào trong không gian ngập tràn hoa tươi. Ở những tháng gần cuối thai kỳ, bụng bầu vượt mặt, bà xã Cường Đô La vẫn giữ thần sắc rạng rỡ, tươi tắn. Đàm Thu Trang được khen ngợi nhan sắc ngày càng thăng hạng sau khi về chung một nhà với Cường Đô La và được ngưỡng mộ vì cuộc sống viên mãn, đủ đầy. Bên cạnh đó, nhóc tỳ Su Chin càng lớn càng đáng yêu. Cô bé khá dạn dĩ trước ống kính, biết tạo dáng điệu đà khi chụp ảnh cùng mẹ. Ngay khi Đàm Thu Trang chia sẻ loạt khoảnh khắc dễ thương này, ông xã Cường Đô La đã để lại bình luận, vợ tôi xinh quá đi thôi. Hai tình yêu to bự của bà. Những cư dân mạng thường xuyên theo dõi hoạt động của gia đình nhỏ này trên mạng xã hội đã không còn bất ngờ với việc đại gia phố núi thể hiện tình cảm với bà xã. Ngọt ngào như vậy, Đàm Thu Trang và Cường Đô La kết hôn năm 2019. Cặp đôi khá thoải mái trong việc chia sẻ hình ảnh gia đình, con cái lên mạng xã hội. Cựu người mẫu được nhận xét là người vợ khéo léo, cô không chỉ chăm sóc con gái Su Chin mà còn thân thiết và yêu thương con riêng của chồng là bé sắp yêu.